uống nước cam đi. Em uống đi cho đẹp da. Số điện thoại của anh. Em đừng hiểu lầm anh nha. Không sao đâu. Em tin tưởng anh mà. Cảm ơn em. Chắc là mấy cái nhạc đã tình anh đó. Sao vậy? Anh thấy sao mặt em xanh xao lắm đó. Em bị bệnh phải không? À, không anh, mấy ngày nay em hơi mệt thôi. Không có gì hết á. Đợi đám cưới xong đi. Anh sẽ lo hết cho em. Không để em vất vả nữa.